Xin chào, mình xin giới thiệu chọn bộ sản phẩm phụ kiện để dựng máy cắt nhôm hai đầu. Hai máy 305 hiệu HP, máy và lưỡi sản xuất đồng bộ, cắt tất cả các thể loại nhôm hệ. Tủ điện bên mình đô sẵn rồi, hệ thống xi lanh kẹp phôi, xi lanh hạ máy và xi lanh đẩy máy tất cả bên mình đố hết rồi. Bản mã đầy đủ này, hai tấm bản mã cũng CNC lỗ để bắt bi rất là chính xác, ốp chống văng và dây dài 3 mét. Mình sẽ vận hành thử cho các bạn xem. Mở máy đen khí, chỉ máy đen khí tầm 30 lít là chạy ok rồi. Kẹp phôi này, chạy máy này, mình sẽ bấm chạy máy thử. Rất đều. Đấy, hết chu trình lại quay về như cũ. Xoay góc tự động luôn. Xi lanh khóa máy. Mình vận hành lại một lần nữa nhé. Cắt góc 90 độ. Kẹp phôi này, chạy máy này. Đó. Toàn bộ phụ kiện bên mình cung cấp đầy đủ. Hướng dẫn các bạn lắp đặt đến khi hoàn thiện thì thôi nhé. Với option này thì các bạn chỉ cần dựng khung thôi, theo kích thước khung người bên mình đưa, cứ lấy sát hộp hàn thôi. Sau đó là cố định tất cả các thiết bị bên mình đều sẵn hết lên là vận hành luôn nhé. Cảm ơn các bạn.